Cầm hơn 18 củ đến với Xuê, anh em sẽ lựa chọn i5 13400 FD với 3070 hay là kẹp với 5050. Ở đây Xuê có sẵn Core i5 13400F đặt trên con main SST 760 Gaming Pro, RTX 3070 8GB, nuôi dàn này là nguồn FSP 650W chuẩn 80 Plus nhét trong vỏ Kinu bể cá. Chip khủng cạc, khủng là thế, nhưng nhìn cái thông số này đi, RAM 8GB, ổ cứng 256GB, của alo, thực ra để cấu hình gốc là ép giá kịch sàn thôi, anh em cứ vào web, thích nâng cấp theo nhu cầu của mình nhé. Link sản phẩm này tôi ghim dưới phần bình luận nhé.